Early childhood education. New Zealand's National Party spokesman on education, Dr. Lockwood Smith, recently visited the US and Britain. Here he reports on the findings of his trip and what they could mean for New Zealand's education policy. Education to be More was published last August. It was the report of the New Zealand government's Early Childhood Care and Education Working Group. The report argued for enhanced equity of access and better funding for childcare and early childhood education institutions. Unquestionably, that's a real need, but since parents don't normally send children to preschools until the age of 3, are we missing out on the most important years of all? A 13-year study of early childhood development at Harvard University has shown that, by the age of 3, most children have the potential to understand about 1,000 words, most of the language they will use in ordinary conversation for the rest of their lives. Furthermore, research has shown that while every child is born with a natural curiosity, it can be suppressed dramatically during the second and third years of life. Researchers claim that the human personality is formed during the first 2 years of life, and during the first 3 years children learn the basic skills they will use in all their later learning both at home and at school. Once over the age of 3, children continue to expand on existing knowledge of the world. It is generally acknowledged that young people from poorer socioeconomic backgrounds tend to do less well in our education system. That's observed not just in New Zealand, but also in Australia, Britain, and America. In an attempt to overcome that educational underachievement, a nationwide program called Head Start was launched in the United States in 1965. A lot of money was poured into it. It took children into preschool institutions at the age of 3 and was supposed to help the children of poorer families succeed in school. Despite substantial funding, results have been disappointing. It is thought that there are 2 explanations for this. First, the program began too late. Many children who entered it at the age of 3 were already behind their peers in language and measurable intelligence. Second, the parents were not involved. At the end of each day, Head Start children returned to the same disadvantaged home environment. As a result of the growing research evidence of the importance of the first 3 years of a child's life and the disappointing results from Head Start, a pilot program was launched in Missouri in the U.S. that focused on parents as the child's first teachers. The Missouri program was predicated on research showing that working with the family, rather than bypassing the parents, is the most effective way of helping children get off to the best possible start in life. The 4-year pilot study included 380 families who were about to have their first child and who represented a cross-section of socioeconomic status, age and family configurations. They included single-parent and 2-parent families, families in which both parents worked, and families with either the mother or father at home. The program involved trained parent educators visiting the parent's home and working with tier parent, or parents, and the child. Information on child development, and guidance on things to look for and expect as the child grows were provided, plus guidance in fostering the child's intellectual, language, social and motor skill development. Periodic checkups of the child's educational and sensory development, hearing and vision, were made to detect possible handicaps that interfere with growth and development. Medical problems were referred to professionals. Parent educators made personal visits to homes and monthly group meetings were held with other new parents to share experience and discuss topics of interest. Parent resource centers, located in school buildings, offered learning materials for families and facilitators for childcare. At the age of 3, the children who had been involved in the Missouri program were evaluated alongside a cross-section of children selected from the same range of socio-economic backgrounds and family situations, and also a random sample of children that age. The results were phenomenal. By the age of 3, the children in the program were significantly more advanced in language development than their peers, had made greater strides in problem solving and other intellectual skills, and were further along in social development. In fact,
The average child on the program was performing at the level of the top 15 to 20% of their peers in such things as auditory comprehension, verbal ability and language ability. Most important of all, the traditional measures of risk, such as parents' age and education, or whether they were a single parent, bore little or no relationship to the measures of achievement and language development. Children in the program performed equally well regardless of socioeconomic disadvantages. Child abuse was virtually eliminated. The one factor that was found to affect the child's development was family stress, leading to a poor quality of parent-child interaction. That interaction was not necessarily bad in poorer families. These research findings are exciting. There is growing evidence in New Zealand that children from poorer socio-economic backgrounds are arriving at school less well developed, and that our school system tends to perpetuate that disadvantage. The initiative outlined above could break that cycle of disadvantage. The concept of working with parents in their homes, or at their place of work, contrasts quite markedly with the report of the Early Childhood Care and Education Working Group. Their focus is on getting children and mothers access to childcare and institutionalized early childhood education. Education from the age of 3 to 5 is undoubtedly vital, but without a similar focus on parent education and on the vital importance of the first 3 years, some evidence indicates that it will not be enough to overcome educational inequity. Giáo dục trẻ sớm. Người phát ngôn Đảng Quốc gia của New Zealand về giáo dục, tiến sĩ Lockwood Smith, gần đây đã viếng thăm Mỹ và Anh. Tại đây ông báo cáo về những phát hiện của chuyến đi của mình và những ý nghĩa của chúng đối với chính sách giáo dục của New Zealand. Báo cáo Education to be More được công bố vào tháng 8 năm ngoái. Đó là báo cáo của nhóm công tác chăm sóc và giáo dục trẻ em của chính phủ New Zealand. Báo cáo đó lập luận về sự công bằng trong cách tiếp cận và tài trợ tốt hơn cho các tổ chức giáo dục trẻ em và giáo dục mầm non. Không có gì phải nghi ngờ đó là một nhu cầu thực sự, nhưng bởi vì cha mẹ thường không đưa trẻ đến trường mầm non cho đến tuổi lên 3, liệu chúng ta có đang bỏ lỡ những năm quan trọng nhất không? Một nghiên cứu kéo dài 13 năm về sự phát triển thời thơ ấu của Đại học Harvard đã chỉ ra rằng khi lên 3 tuổi, hầu hết trẻ em đều có khả năng hiểu được khoảng 1.000 từ. Đây cũng là hầu hết những gì mà trẻ sẽ sử dụng trong cuộc đối thoại thông thường trong suốt phần còn lại của cuộc đời. Hơn thế nữa, nghiên cứu đã chỉ ra rằng mặc dù mỗi đứa trẻ được sinh ra với một sự tò mò tự nhiên, điều này có thể bị triệt tiêu một cách đáng kể trong năm thứ 2 và thứ 3 của cuộc đời. Các nhà nghiên cứu cho rằng nhân cách con người được hình thành trong 2 năm đầu tiên của cuộc đời, và trong 3 năm đầu tiên, trẻ học các kỹ năng cơ bản mà chúng sẽ sử dụng trong quá trình học tập sau này ở nhà và ở trường. Một khi đã 3 tuổi, trẻ em biết tiếp tục mở rộng kiến thức hiện có của thế giới. Nhìn chung, người ta thừa nhận rằng những người trẻ tuổi có xuất thân nghèo hơn sẽ làm việc không tốt trong hệ thống giáo dục của chúng ta. Điều đó được nhận thấy không chỉ ở New Zealand mà còn ở Úc, Anh và Mỹ. Trong một nỗ lực để vượt qua những kết quả không tốt này, một chương trình toàn quốc với tên gọi là Head Start đã được phát động ở Mỹ vào năm 1965. Rất nhiều tiền được đổ vào đó. Nó đã đưa trẻ em vào các cơ sở giáo dục mầm non ở tuổi lên 3 và được cho là giúp trẻ em của các gia đình nghèo thành công trong trường học. Mặc dù có kinh phí đáng kể nhưng kết quả lại đáng thất vọng. Người ta cho rằng có 2 cách giải thích cho điều này. Thứ nhất, chương trình bắt đầu quá muộn, nhiều đứa trẻ lên 3 tuổi đã tụt hậu so với các bạn bè trang lứa của chúng về ngôn ngữ và trí tuệ. Thứ hai, cha mẹ không được tham gia vào cuối mỗi ngày. Những đứa trẻ Head Start lại trở về môi trường gia đình bất lợi như cũ. Từ kết quả của những bằng chứng nghiên cứu ngày càng nhiều về tầm quan trọng của 3 năm đầu đời và kết quả đáng thất vọng của chương trình Head Start, một chương trình thí nghiệm đã được đưa ra ở Missouri, Mỹ.
tập trung vào việc cha mẹ là giáo viên đầu đời của con họ. Chương trình Missouri được đưa ra dựa trên nghiên cứu cho rằng lớn lên cùng gia đình chứ không phải bỏ qua bố mẹ là cách hữu hiệu nhất để giúp trẻ em thoát khỏi sự khởi đầu tốt nhất có thể trong cuộc sống. Nghiên cứu thí điểm kéo dài 4 năm, bao gồm 380 gia đình có con đầu lòng và giống nhau về tình trạng kinh tế xã hội, tuổi tác và thành phần gia đình. Họ bao gồm các gia đình có cha hoặc mẹ đơn thân và đầy đủ cha mẹ, gia đình mà cả bố và mẹ đều làm việc, và các gia đình có mẹ hoặc cha ở nhà. Chương trình bao gồm các nhà giáo dục cha mẹ được đào tạo đến nhà của cha mẹ và làm việc với cha mẹ nuôi, cha mẹ và đứa trẻ. Các thông tin về sự phát triển của trẻ và hướng dẫn về những thứ cần phải quan tâm và mong đợi khi đứa trẻ lớn lên được cung cấp, cùng với hướng dẫn trong việc bồi dưỡng sự phát triển trí tuệ, ngôn ngữ, xã hội và kỹ năng vận động tính của đứa trẻ. Việc kiểm tra định kỳ về sự phát triển về cảm giác và giác quan của trẻ, nghe và nhìn đã được thực hiện để phát hiện các khuyết tật có thể cản trở sự lớn lên và phát triển. Các vấn đề y tế được trích dẫn từ các chuyên gia. Các nhà giáo dục cha mẹ đã thăm nhà riêng và các cuộc họp nhóm hàng tháng đã được tổ chức với những phụ huynh mới khác để chia sẻ kinh nghiệm và thảo luận các chủ đề quan tâm. Các trung tâm nhân lực của phụ huynh nằm trong các trường học đã cung cấp tài liệu học tập cho các gia đình và người hướng dẫn cho trẻ em. Ở tuổi lên 3, những đứa trẻ tham gia vào chương trình Missouri đã được đánh giá cùng với một nhóm trẻ em được chọn lọc từ cùng điều kiện kinh tế xã hội và tình trạng gia đình, và cũng là một mẫu ngẫu nhiên các đứa trẻ ở cùng lứa tuổi. Kết quả thật phi thường, khi lên 3 tuổi, trẻ em trong chương trình đã tiến bộ hơn về phát triển ngôn ngữ nhiều so với các bạn đồng trang lứa, đã có những bước tiến lớn hơn trong việc giải quyết vấn đề và các kỹ năng trí tuệ khác, và cùng với sự phát triển xã hội thực tế, trẻ trung bình trong chương trình đã thể hiện ở mức độ top 15 đến 20% của các trẻ cùng lứa trong một số lĩnh vực như nghe hiểu và khả năng ngôn ngữ. Quan trọng nhất, các biện pháp truyền thống về rủi ro như tuổi và trình độ học vấn của bố mẹ, hoặc liệu họ là cha mẹ độc thân, có mối quan hệ rất ít hoặc không có liên quan đến sự đánh giá về sự phát triển ngôn ngữ hay thành tích. Trẻ em trong chương trình thể hiện tốt như nhau, bất kể những bất lợi về kinh tế xã hội. Lạm dụng trẻ em hầu như bị loại bỏ. Một yếu tố đã được tìm thấy có ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ là căng thẳng gia đình dẫn tới sự tương tác kém giữa cha mẹ và con cái. Sự tương tác đó không nhất thiết là kém trong các gia đình nghèo hơn. Các kết quả nghiên cứu của họ rất thú vị. Có nhiều bằng chứng tại New Zealand rằng trẻ em có nguồn gốc kinh tế xã hội nghèo đang học ở các trường học không tốt, và vì thế hệ thống trường học của chúng ta có xu hướng làm trầm trọng những bất lợi. Sáng kiến nêu trên có thể phá vỡ vòng luẩn quẩn bất lợi đó. Khái niệm làm việc với cha mẹ tại nhà của họ hoặc tại nơi làm việc tương phản khá rõ với báo cáo của nhóm làm việc chăm sóc trẻ em. Trọng tâm của họ là giúp trẻ em và các bà mẹ tiếp cận với việc chăm sóc trẻ em và giáo dục mầm non. Giáo dục từ 3 đến 5 tuổi chắc chắn là quan trọng, nhưng không chú trọng đến giáo dục phụ huynh và tầm quan trọng sống còn của 3 năm đầu. Một số bằng chứng chỉ ra rằng sẽ không đủ để vượt qua bất bình đẳng về giáo dục. Disappering Delta. The fertile land of the Nile Delta is being eroded along Egypt's Mediterranean coast at an astounding rate, in some parts estimated at 100 meters per year. In the past, land scoured away from the coastline by the currents of the Mediterranean Sea used to be replaced by sediment brought down to the delta by the River Nile, but this is no longer happening. Up to now, people have blamed this loss of delta land on the two large dams at Aswan in the south of Egypt, which hold back virtually all of the sediment that used to flow down the river. Before the dams were built, the Nile flowed freely,
carrying huge quantities of sediment north from Africa's interior to be deposited on the Nile Delta. This continued for 7,000 years, eventually covering a region of over 22,000 square kilometers with layers of fertile silt. Annual flooding brought in new, nutrient-rich soil to the delta region, replacing what had been washed away by the sea, and dispensing with the need for fertilizers in Egypt's richest food-growing area. But when the Aswan dams were constructed in the 20th century to provide electricity and irrigation, and to protect the huge population center of Cairo and its surrounding areas from annual flooding and drought, most of the sediment with its natural fertilizer accumulated up above the dam in the southern, upstream half of Lake Nasser, instead of passing down to the delta. Now, however, there turns out to be more to the story. It appears that the sediment-free water emerging from the Aswan dams picks up silt and lanes as it erodes the riverbed and banks on the 800-kilometer trip to Cairo. Daniel Jean Stanley of the Smithsonian Institute noticed that water samples taken in Cairo, just before the river enters the delta, indicated that the river sometimes carries more than 850 grams of sediment per cubic meter of water, almost half of what it carried before the dams were built. I'm ashamed to say that the significance of this didn't strike me until after I had read 50 or 60 studies, says Stanley in Marine Geology. There is still a lot of sediment coming into the delta, but virtually no sediment comes out into the Mediterranean to replenish the coastline. So this sediment must be trapped on the delta itself. Once north of Cairo, most of the Nile water is diverted into more than 10,000 kilometers of irrigation canals and only a small proportion reaches the sea directly through the rivers in the delta. The water in the irrigation canals is still very slow moving and thus cannot carry sediment, Stanley explains. The sediment sinks to the bottom of the canals and then is added to fields by farmers or pumped with the water into the 4 large freshwater lagoons that are located near the outer edges of the delta. So very little of it actually reaches the coastline to replace what is being washed away by the Mediterranean currents. The farms on the delta plains and fishing and aquaculture in the lagoons account for much of Egypt's food supply. But by the time the sediment has come to rest in the fields and lagoons, it is laden with municipal, industrial and agricultural waste from the Cairo region, which is home to more than 40 million people. Pollutants are building up faster and faster, says Stanley. Based on his investigations of sediment from the delta lagoons, Frederick Siegel of George Washington University concurs. In Manzala Lagoon, for example, the increase in mercury, lead, copper and zinc coincided with the building of the high dam at Aswan, the availability of cheap electricity, and the development of major power-based industries, he says. Since that time the concentration of mercury has increased significantly. Lead from engines that use leaded fuels and from other industrial sources has also increased dramatically. These poisons can easily enter the food chain, affecting the productivity of fishing and farming. Another problem is that agricultural wastes include fertilizers which stimulate increases in plant growth in the lagoons and upset the ecology of the area, with serious effects on the fishing industry. According to Siegel, international environmental organizations are beginning to pay closer attention to the region, partly because of the problems of erosion and pollution of the Nile Delta, but principally because they fear the impact this situation could have on the whole Mediterranean coastal ecosystem. But there are no easy solutions. In the immediate future, Stanley believes that one solution would be to make artificial floods to flush out the delta waterways, in the same way that natural floods did before the construction of the dams. He says, however, that in the long term an alternative process such as desalination may have to be used to increase the amount of water available. In my view, Egypt must devise a way to have more water running through the river and the delta, says Stanley. Easier said than done in a desert region with a rapidly growing population. Các vùng đồng bằng đang biến mất. Vùng đất màu mỡ của đồng bằng sông Nin đang bị xói mòn dọc bờ biển Địa Trung Hải của Ai Cập với tốc độ đáng kinh ngạc. Trong một số khu vực ước tính khoảng 100 mét mỗi năm, trong quá khứ đất bị cuốn trôi khỏi bờ biển bởi dòng chảy của biển Địa Trung Hải đã được thay thế bằng trầm tích dẫn xuống vùng đồng bằng sông Nin. Nhưng điều này không còn xảy ra nữa.
Cho đến nay, người dân đã đổ lỗi cho sự mất đất đồng bằng này trên hai đập lớn ở Aswan ở phía nam Ai Cập, nơi giữ lại hầu như tất cả trầm tích đã từng chảy xuống sông. Trước khi các con đập được xây dựng, sông Nin chảy tự do, mang theo một lượng lớn trầm tích ở phía bắc từ bên trong của châu Phi, được lắng cạn trên đồng bằng sông Nin. Việc này tiếp tục kéo dài 7.000 năm, cuối cùng đã phủ kín một khu vực rộng hơn 22.000 km vuông với các lớp bùn màu mỡ. Lũ lụt hàng năm mang lại đất giàu dinh dưỡng mới cho vùng đồng bằng, thay thế những gì đã được rửa sạch ở biển và phân bổ nhu cầu phân bón cho nông dân trong khu vực trồng lương thực giàu nhất của Ai Cập. Nhưng khi đập Aswan được xây dựng vào thế kỷ 20, cung cấp điện và thủy lợi, và để bảo vệ trung tâm dân số khổng lồ của Cairo và các khu vực xung quanh khỏi lũ lụt và hạn hán hàng năm, thì hầu hết các trầm tích với phân bón tự nhiên tích lũy bên phía trên đập ở phía nam, một nửa thượng nguồn của hồ Nasser, thay vì đi xuống vùng đồng bằng. Thế nhưng giờ đây câu chuyện lại trở nên phức tạp hơn nhiều. Có vẻ như nút trầm tích xuất hiện từ đập Aswan. Bùn đất tìm lại bùn và đất do nó làm xói mòn lòng sông và các ven bờ trên chuyến đi 800 km đến Cairo. Daniel Jean Stanley thuộc Viện Smithsonian nhận thấy mẫu nước lấy ở Cairo ngay trước khi con sông chảy vào đồng bằng, cho thấy con sông đôi khi mang hơn 850 gram trầm tích trên 1 mét khối nước, gần một nửa số lượng mà nó mang trước đập được xây dựng. Stanley trong Địa chất biển học cho biết: tôi xấu hổ khi nói rằng tầm quan trọng của việc này đã không gây ra cho tôi cho đến khi tôi đọc 50 hoặc 60 nghiên cứu. Vẫn còn rất nhiều trầm tích đi vào đồng bằng, nhưng hầu như không có trầm tích nào đi ra biển Địa Trung Hải để bổ sung cho bờ biển. Vì vậy trầm tích này phải bị mắc kẹt trên đồng bằng châu Thổ. Một khi ở phía bắc Cairo, hầu hết nước sông Nin được chuyển hướng vào hơn 10.000 km kênh tưới tiêu, và chỉ có một phần nhỏ nước biển trực tiếp chảy qua bờ biển nhờ qua các sông ở đồng bằng. Nước trong các kênh tưới vẫn còn hoặc rất chậm di chuyển, và do đó không thể mang theo trầm tích. Stanley giải thích, trầm tích chìm xuống đáy kênh và sau đó được nông dân bổ sung vào đồng ruộng hoặc bơm nước vào 4 đầm phá nước sạch lớn nằm gần các cạnh ngoài của đồng bằng. Vậy nên có rất ít trầm tích thật sự đến được vùng bờ biển để thay thế cho những gì đang bị sóng nước Địa Trung Hải cuốn trôi. Các trang trại ở vùng đồng bằng và đánh bắt và nuôi trồng thủy sản ở đầm phá chiếm phần lớn nguồn cung lương thực của Ai Cập. Nhưng bởi vôi, trầm tích đã dừng lại trên các cánh đồng và đầm phá. Nó chứa đầy rác thải đô thị, công nghiệp và nông nghiệp từ khu vực Cairo, nơi có hơn 40 triệu người. Stanley nói, các chất ô nhiễm đang tăng lên nhanh hơn và nhanh hơn. Dựa vào những nghiên cứu của ông về trầm tích từ các đầm phá đồng bằng, Frederick Siengen của Đại học George Washington đồng tình. Ví dụ như ở Mansala Lagoon, sự gia tăng thủy ngân, chì, đồng và kẽm cũng trùng hợp với việc xây dựng đập cao tại Aswan, sự sẵn có của điện năng rẻ và sự phát triển của các ngành công nghiệp điện lớn. Kể từ đó, nồng độ thủy ngân tăng đáng kể. Chì từ động cơ sử dụng nhiên liệu chì và các nguồn công nghiệp khác cũng tăng lên đáng kể. Những chất độc này có thể dễ dàng đi vào chuỗi thức ăn, ảnh hưởng đến năng suất đánh bắt và nuôi trồng. Một vấn đề nữa là chất thải nông nghiệp, bao gồm phân bón kích thích tăng trưởng thực vật ở đầm phá và làm ảnh hưởng xấu tới sinh thái của khu vực, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến ngành đánh bắt cá. Theo Siegen, các tổ chức môi trường quốc tế đang bắt đầu chú ý đến khu vực, một phần do vấn đề xói mòn và ô nhiễm đồng bằng sông Nin, nhưng chủ yếu là vì
Họ sợ tác động của tình trạng này có thể xảy ra đối với toàn bộ hệ sinh thái ven biển Địa Trung Hải, nhưng chưa có giải pháp dễ dàng. Trong tương lai gần, Stanley tin rằng một giải pháp sẽ làm lũ lụt nhân tạo để tràn ra các tuyến sông nước đồng bằng, cũng giống như lũ lụt tự nhiên đã xảy ra trước khi xây dựng đập. Tuy nhiên, ông nói rằng về lâu dài, một quá trình thay thế như việc khử muối có thể phải được sử dụng để tăng lượng nước sẵn có. Theo quan điểm của tôi, Ai Cập phải tạo ra một cách để có thêm nước chảy qua sông và vùng đồng bằng, Stanley nói. Trong bối cảnh sa mạc với dân số gia tăng nhanh chóng, điều này có lẽ nói dễ hơn là làm. The return of artificial intelligence. It is becoming acceptable again to talk of computers performing human tasks such as problem solving and pattern recognition. After years in the wilderness, the term artificial intelligence, AL, seems poised to make a comeback. AL was big in the 1980s but vanished in the 1990s. It re-entered public consciousness with the release of AL, a movie about a robot boy. This has ignited public debate about AL, but the term is also being used once more within the computer industry. Researchers, executives and marketing people are now using the expression without irony or inverted commas. And it is not always hype. The term is being applied, with some justification, to products that depend on technology that was originally developed by AL researchers. Admittedly, the rehabilitation of the term has a long way to go, and some firms still prefer to avoid using it. But the fact that others are starting to use it again suggests that AL has moved on from being seen as an overambitious and underachieving field of research. The field was launched, and the term artificial intelligence coined, at a conference in 1956, by a group of researchers that included Marvin Minsky, John McCarthy, Herbert Simon and Alan Newell, all of whom went on to become leading figures in the field. The expression provided an attractive but informative name for a research program that encompassed such previously disparate fields as operations research, cybernetics, logic and computer science. The goal they shared was an attempt to capture or mimic human abilities using machines. That said, different groups of researchers attacked different problems, from speech recognition to chess playing, in different ways. AL unified the field in name only. But it was a term that captured the public imagination. Most researchers agree that AL peaked around 1985. A public reared on science fiction movies and excited by the growing power of computers had high expectations. For years, AL researchers had implied that a breakthrough was just around the corner. Marvin Minsky said in 1967 that within a generation the problem of creating artificial intelligence would be substantially solved. Prototypes of medical diagnosis programs and speech recognition software appeared to be making progress. It proved to be a false dawn. Thinking computers and household robots failed to materialize, and a backlash ensued. There was undue optimism in the early 1980s, says David Leake, a researcher at Indiana University. Then when people realized these were hard problems, there was retrenchment. By the late 1980s, the term AL was being avoided by many researchers, who opted instead to align themselves with specific subdisciplines such as neural networks, agent technology, case-based reasoning, and so on. Ironically, in some ways AL was a victim of its own success. Whenever an apparently mundane problem was solved, such as building a system that could land an aircraft unattended, the problem was deemed not to have been AL in the first place. If it works, it can't be AL, as Dr. Leake characterizes it. The effect of repeatedly moving the goalposts in this way was that AL came to refer to blue sky research that was still years away from commercialization. Researchers joked that AL stood for almost implemented. Meanwhile, the technologies that made it once a market, such as speech recognition, language translation and decision support software, were no longer regarded as AL. Yet all three once fell well within the umbrella of AL research. But the tide may now be turning. According to Dr. Leake, HNC Software of San Diego, backed by a government agency, reckons that their new approach to artificial intelligence is the most powerful and promising approach ever discovered.
HNC claimed that their system, based on a duster of 30 processors, could be used to spot camouflaged vehicles on the battlefield or extract a voice signal from a noisy background, tasks humans can do well, but computers cannot. Whether or not their technology lives up to the claims made for it, the fact that HNC are emphasizing the use of AL is itself an interesting development, says Dr. Leak. Another factor that may boost the prospects for AL in the near future is that investors are now looking for firms using clever technology, rather than just a clever business model, to differentiate themselves. In particular, the problem of information overload, exacerbated by the growth of email and the explosion in the number of web pages, means there are plenty of opportunities for new technologies to help filter and categorize information classical problems. That may mean that more artificial intelligence companies will start to emerge to meet this challenge. The 1969 film, 2001: A Space Odyssey, featured an intelligent computer called HAL 9000. As well as understanding and speaking English, HAL could play chess and even learn to lip read. HAL thus encapsulated the optimism of the 1960s that intelligent computers would be widespread by 2001. But 2001 has been and gone, and there is still no sign of a HAL-like computer. Individual systems can play chess or transcribe speech, but a general theory of machine intelligence still remains elusive. It may be, however, that the comparison with HAL no longer seems quite so important, and AL can now be judged by what it can do, rather than by how well it matches up to a 30-year-old science fiction film. People are beginning to realize that there are impressive things that these systems can do, says Dr. Leak hopefully. Sự trở lại của trí tuệ nhân tạo. Các công việc của con người được thực hiện bằng máy tính đang được lệch lại, như giải quyết vấn đề và nhận dạng vật thể mẫu. Sau nhiều năm vắng bóng thuật ngữ trí tuệ nhân tạo, AI dường như sẵn sàng để trở lại. AI đã phát triển mạnh trong những năm 1980 nhưng đã biến mất trong những năm 1990. Nó một lần nữa đi vào ý thức cộng đồng với các phát hành của AI như bộ phim về cậu bé robot. Điều này kích thích các cuộc tranh luận công khai về AI, nhưng thuật ngữ này một lần nữa đang được sử dụng trong ngành công nghiệp máy tính. Các nhà nghiên cứu, người điều hành và người tiếp thị hiện tại đang sử dụng cách diễn tả không có ý châm biếm hoặc đảo ngược, và nó đôi lúc thì cường điệu. Thuật ngữ này đang được áp dụng với một số giải thích tới các sản phẩm mà phụ thuộc vào công nghệ ban đầu được phát triển bởi các nhà nghiên cứu AI. Phải thừa nhận, việc khôi phục thuật ngữ này xem là một con đường dài để đi, và một số công ty vẫn muốn tránh sử dụng nó, nhưng thực tế là các công ty khác đang bắt đầu sử dụng lại nó. Cái AI mà đã được coi như một lĩnh vực quá tham vọng và không đạt được của nghiên cứu. Lĩnh vực đã được giới thiệu, thuật ngữ trí tuệ nhân tạo đã được tạo ra tại một hội nghị năm 1956 bởi một nhóm các nhà nghiên cứu bao gồm Marvin Minsky, John McCarthy, Herbert Simon và Alan Newell. Tất cả họ đã trở thành các nhân vật có ảnh hưởng trong lĩnh vực này. Cách diễn đạt này cho thấy sự hấp dẫn mà không mang tính thông tin trong một chương trình nghiên cứu bao gồm nhiều lĩnh vực khác biệt như nghiên cứu về hoạt động, điều khiển học, khoa học logic và máy tính. Mục tiêu họ hướng tới là nỗ lực để đạt được hoặc bắt chước các khả năng của con người bằng cách sử dụng máy móc. Điều đó cho thấy các nhóm nghiên cứu khác nhau đã đối mặt với các vấn đề phức tạp, từ nhận dạng tiếng nói đến chơi cờ, theo những cách khác nhau. Nhưng AI chỉ là một tên thống nhất của lĩnh vực, nhưng nó là một thuật ngữ thu hút trí tưởng tượng của công chúng. Hầu hết các nhà nghiên cứu đồng ý rằng AI đã đạt đỉnh vào năm 1985. Công chúng đã biết đến AI dựa trên các bộ phim khoa học viễn tưởng và kích thích bằng khả năng phát triển của máy tính mà cho phép họ kỳ vọng.
Trong nhiều năm, tất cả các nhà nghiên cứu đã ám chỉ rằng bước đột phá chỉ ở một nơi kín đáo. Marvin Minsky nói vào năm 1967 rằng các vấn đề nảy sinh bên trong của việc tạo ra trí tuệ nhân tạo sẽ được giải quyết một cách cơ bản. Các nguyên mẫu của chương trình chuẩn đoán y tế và phần mềm nhận dạng giọng nói tỏ ra tiến bộ. Nó chứng tỏ là một giai đoạn thành công đang mở ra. Máy tính biết suy nghĩ và robot gia đình đã không thành hiện thực và tạo ra một khoảng trống. Đã có sự lạc quan quá mức vào đầu những năm 1980. David Lickey, một nhà nghiên cứu tại Đại học Indiana nói, sau đó đã có sự giảm bớt khi mọi người nhận ra đây là những vấn đề khó khăn. Vào cuối những năm 1980, thuật ngữ AI đã được tránh bởi nhiều nhà nghiên cứu, những người mà đã chọn để thay thế phù hợp với tiểu ngành cụ thể như mạng neuron, công nghệ agent, lý luận cơ sở. Trớ trêu thay, một số phương pháp AI đã là nạn nhân của chính thành công của nó. Bất cứ khi nào một vấn đề bình thường nào đã được giải quyết, như là xây dựng một hệ thống có thể hạ cánh phục vụ máy bay, vấn đề đã được coi là không tồn trong AI đầu tiên. Nếu nó làm việc, nó không thể là AI. Như Dr. Lickey đã mô tả, tác động của thay đổi liên tục các mục tiêu trong phương pháp này. AI đã đề cập đến nghiên cứu bầu trời xanh mà vẫn còn nhiều năm để thương mại hóa. Các nhà nghiên cứu đã đùa rằng AI gần thực hiện được. Trong đó, các công nghệ đã làm cho một phần thị trường không được coi là AI, chẳng hạn như phần mềm nhận dạng giọng nói, phần mềm chuyển đổi ngôn ngữ và phần mềm hỗ trợ quyết định. Tuy nhiên, cả ba rơi vào trong cái ô của nghiên cứu AI. Nhưng theo tiến sĩ Lickey, xu hướng hiện nay có thể được thay đổi. Phần mềm HNC của San Diego mà được hỗ trợ bởi một cơ quan chính phủ cho rằng cách tiếp cận mới của họ đối với trí tuệ nhân tạo là cách tiếp cận mạnh mẽ nhất và hứa hẹn nhất từng được khám phá. HNC cho rằng hệ thống của họ dựa trên 30 bộ vi xử lý có thể được sử dụng để phát hiện những chiếc xe đã ngụy trang trên chiến trường hoặc trích xuất một tín thoại từ một nền nhiễu. Nhiệm vụ con người có thể làm tốt, nhưng máy tính thì không thể. Tiến sĩ Lickey nói, dù công nghệ của họ phù hợp với các yêu cầu được đưa ra hay không, thì thực tế rằng HNC được nhấn mạnh việc sử dụng AI là một sự phát triển thú vị. Một yếu tố khác có thể thúc đẩy triển vọng của AI trong tương lai là các nhà đầu tư đang tìm kiếm các công ty sử dụng công nghệ thông minh, chứ không phải là một mô hình kinh doanh thông minh để họ tự phân biệt. Đặc biệt, vấn đề quá tải thông tin trầm trọng hơn do sự tăng trưởng của email và sự bùng nổ của lượng lớn các trang web. Có nghĩa là có rất nhiều cơ hội cho các công nghệ mới để giúp lọc và phân loại thông tin, các vấn đề AI cổ điển. Điều đó có nghĩa rằng nhiều công ty trí tuệ nhân tạo sẽ bắt đầu nổi lên để đương đầu với thách thức này. Bộ phim 2001, Chuyến du hành không gian năm 1969 đã đề cao một máy tính thông minh gọi là HAL 9000. Cũng như hiểu và nói được tiếng Anh, HAL có thể chơi cờ và thậm chí đã học được điều đó. HAL vì thế đã mang theo sự lạc quan của năm 1960 để mà các máy tính thông minh được phổ biến rộng vào năm 2001. Nhưng năm 2001 đã và đang đi qua và vẫn chưa có dấu hiệu của một máy tính giống HAL. Các hệ thống riêng biệt có thể chơi cờ hoặc dịch lời nói, nhưng một lý thuyết chung về thiết bị thông minh vẫn còn khó nắm bắt. Tuy nhiên, so với HAL dường như không còn quan trọng, AI bây giờ có thể được đánh giá bởi những gì nó có thể làm, chứ không phải bằng cách nó phù hợp với một bộ phim khoa học viễn tưởng 30 tuổi thế nào. Mọi người bắt đầu nhận ra rằng có những điều ấn tượng mà các hệ thống này có thể làm. Tiến sĩ Lickey hy vọng